Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập trước, sau khi diệt trừ hai tên Đoạn Ma Huệ Sát và Chị Linh, những tên khác đã quyết định sẽ thần phục dưới trướng của nữ vương. Cũng tại đây, Lạc Trần lớn tiếng tuyên bố, lần này may mắn có cường giả nhân tộc hỗ trợ nên vạn ma xảo chúng ta mới có thể chiến thắng vượt qua kiếp nạn. Từ hôm nay trở đi, ngoài thánh chủ Từ Dương, những người khác cũng được đãi ngộ như khách quý của ma tộc. Sau này, ở bất kỳ chỗ nào trong Tam Thiên Đạo Châu, mấy vị cường giả này đều có quyền sai khiến người của Vạn Ma Thâm Uyên kẻ trái lệnh, trảm. Phong thái bá khí của nữ hoàng hiện rõ, có mệnh lệnh đó của Lạc Trần, sau này mấy người Từ Dương sẽ không thiếu trợ thủ. Sắp xếp đơn giản 2 ngày, bảo đảm không có thế lực cấm kỵ ma tộc khác xâm nhập, Từ Dương và những người khác nói lời tạm biệt Lạc Trần và tiếp tục hành trình khám phá bí mật của Tam Thiên Đạo Châu. Mục tiêu tiếp theo của Từ Dương là tìm kiếm long tàng mà ma tâm bên trong cơ thể Lạc Trần rất có thể cũng là một loại trong những mắt xích cực kỳ quan trọng. Bởi vì nàng nhận được phần truyền thừa có tính đặc thù, nên hiện tại không có cách nào tìm được manh mối ma tâm đối ứng với long tàng. Cũng vì lý do đó, Từ Dương quyết định để lại phương thức liên lạc với Lạc Trần, nếu sau này có phát hiện gì mới sẽ trực tiếp triệu tập nàng. Sau khi tạm biệt Lạc Trần, Từ Dương lên linh thuyền, trước tiên đưa Tuệ Tâm về Lăng Hàn Tự, sau đó tiếp tục hành trình tìm kiếm manh mối long tàng. Chớp mắt, kiếm tâm của Linh Giao vẫn chưa được hình thành hoàn mỹ, cũng không thể thu được chút manh mối nào. Hiện tại, chỉ có Kim Quang Nê Bồ Tát của Bạch Liên Tuyết bên ngoài đã phủ đầy đường vân rạn nứt, chỉ chờ công pháp Phật môn của nàng cửu thành. Giống như Tuệ Tâm ngưng tụ ra sức mạnh kim quang thuần túy là có thể phá vỡ vỏ bọc, nhận được bí mật long tàng chân chính mà Phượng Hoàng nhất mạch muốn truyền đạt cho nàng. Mà cũng trong lúc này tại Thiên Lam Tông, một cuộc đại chiến đã bùng nổ. Từ sau khi nhận lệnh của Từ Dương trấn thủ tông môn, đồng thời tiêu diệt các bè phái của các thế lực Bắc Hoang, Lăng Thanh Thủ đã làm rất tốt. Thế nhưng bất ngờ là một vài thế lực phía Tây khi nghe thiên hạ đồn rằng Thiên Lam Tông thống nhất Bắc Hoang trở thành tông môn số 1 đại lục liền sinh lòng ghen ghét. Chính vì vậy, bọn chúng và một số thế lực ở Tế Châu đã bắt tay nhau phát động tổng tấn công Thiên Lam Tông. Vì số lượng nhân thủ phải đến vô cùng đông, hơn nữa, tập kích bất ngờ cho nên dưới sự lãnh đạo của Lăng Thanh Thủ, mọi người gắng sức nhưng vẫn là trở tay không kịp. Lần này, Hoàng Thiên có nhiệm vụ đi thông báo cho Từ Dương nên chỉ có Lăng Thanh Thủ là liều mình chống đỡ. Vào khoảnh khắc nàng sắp ngã xuống, mơ hồ thấy một thân ảnh quen thuộc xuất hiện, không ai khác ngoài Từ lão tổ đã kịp thời trở về. Không vội ra tay, Từ Dương liền nghe ngóng tình hình hiện tại trong tông môn và khiến hắn vô cùng hài lòng là chỉ trong một thời gian ngắn mà Lăng Thanh Thủ đã làm rất tốt. Nhưng khiến Từ Dương phật lòng chính là về đám hoàng tử của Hoàng Triều Đại Hạ, tin tức Thiên Lam Tông bị ngoại giao tấn công đã lan khắp đại tề, mà quân triều đình thì không thấy bóng dáng đâu. Cũng trong lúc này, ở bên ngoài tông môn, phía sông núi Ngư Tam Nương đã gặp phải đối thủ vô cùng mạnh mẽ. Không thể nói rằng thời gian qua nàng không có sự tiến bộ, nhưng đối thủ lần này của nàng quả thật là cường đại, điều này khiến mỹ nhân quyến rũ bậc nhất Thiên Lam Tông bị ăn hành không ít. Đến nước này thì Từ Dương buộc phải ra tay, khoảnh khắc hắn xuất hiện, đám đệ tử ngoại giao xung quanh hắn lập tức bất động. Chỉ một giây sau, đám người này đã bị sát khí trên người Từ Dương đánh bay ra sau. Không mất quá nhiều thời gian với đám sâu kiến này, Từ Dương rất nhanh đã nhổ cỏ tận gốc và trả lại sự yên bình vốn có cho Thiên Lam Tông. Trong lúc hắn sắp xếp lại trật tự trong tông thì ở một nơi khác, một tin tức chấn động cũng được hé lộ. Từ trong tu luyện, Bạch Liên Tuyết chợt mở to hai mắt, từng đạo ánh sáng vàng óng bao quanh thân thể nàng. Một chút ký ức về Long Tàng và Tam Thiên Đạo Châu liền xuất hiện trong trí óc của nàng. Hình ảnh một lão nhân tóc trắng hiện ra với lời nhắc nhở: Tàn Long Cửu Bí, Thánh Hồn Thư Hải. Bạch Liên Tuyết có chút khó hiểu, Long Tàng và ký ức linh hồn rốt cuộc là thứ gì. Nghĩ một hồi không ra, nàng quyết định trở về Thiên Lam Tông báo cho sư tôn của mình. Sảnh chính Thiên Lam Tông đã rất lâu không đông đủ như thế này, một cuộc họp đã lập tức diễn ra trong không khí đầy phấn khởi. Sau khi nghe Bạch Liên Tuyết nói về lời của ông lão kia, tất cả rơi vào trầm tư, Từ Dương cũng không ngoại lệ. Có ý gì thế? Câu đầu tiên bí mật Cửu Long có thể hiểu ta có 9 manh mối, nhưng câu sau Thánh Hồn Thư Hải đại biểu cho gì đây? Lăng Thanh Thủ và Linh Giao có ít kinh nghiệm nhất, nhìn câu đố chớp mắt này, Khổng Viên chợt đoán. Thánh Hồn Thư Hải, Thánh Hồn, chẳng lẽ chỉ Thánh Hồn Thư viện trong 10 học viện lớn ở Tam Thiên Đạo Châu? Hiển nhiên, Khổng Viên đoán như vậy là dẫn dắt cho Từ Dương rất nhiều. Không sai, chỉ có thư viện mới có tàng thư lâu, chẳng lẽ bí mật sẽ ở đó? Đến đây thì cũng hết tập 59 luyện khí 10 vạn năm. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.